Bạn dành bao nhiêu thời gian mỗi ngày trên các nền tảng Internet? Theo số liệu thống kê, số người sử dụng công nghệ số ở điện thoại trên 8 tiếng mỗi ngày chiếm một con số vô cùng lớn và hiện tại ngày càng gia tăng theo cấp số nhân. Bản thân mình luôn cố gắng cẩn thận để không xem và sử dụng mạng xã hội quá nhiều hơn mức cần thiết. Tuy nhiên, không phải lúc nào mình cũng có thể kiểm soát tốt được việc đó. Có những ngày thời gian sử dụng điện thoại của mình diễn ra một cách liên tục và không ngừng nghỉ. Tranh thủ ở mọi lúc, ở mọi nơi, hay bất cứ khoảng thời gian trống chờ đợi ngắn nào. Không phải vì mỗi xử lý công việc mà còn là để giải trí một cách vô định. Khi nhìn lại, mình nhận thấy rằng mình thường mở điện thoại như một hành động vô thức, tìm kiếm những thông tin để giải trí, rồi lướt xem một cách lười biếng với khoảng thời gian kéo dài bất tận. Các nền tảng mạng xã hội đã chiếm quá nhiều thời gian của mình. Vì vậy, để có một cuộc sống chất lượng, mình nghĩ rằng mình cần lấy lại sự kiểm soát trong việc sử dụng công nghệ số. Mình đã làm như thế nào và cuộc sống của mình đã thay đổi ra sao? Vào mỗi buổi sáng sau khi thức dậy, một cách vô thức, ngay lập tức, mình sẽ cầm điện thoại lên để lướt tin tức, hết tin này tới tin khác và hết video này đến video khác. Ban đầu chỉ nghĩ là xem một ít, nhưng khi mở điện thoại ra lại có vô số thứ cứ cuốn hút, khiến đôi mắt không thể rời màn hình, còn bàn tay thì cứ như vậy cuộn lên hút xuống không ngừng nghỉ. Mình dung nạp và khởi động một ngày mới bằng các mẩu tin nhỏ hỗn độn tới từ Facebook, Insta, Video Short. Khi định hình lại, mình chợt nhớ tới mục tiêu kiểm soát công nghệ số của bản thân, quyết định đặt điện thoại xuống và sử dụng khoảng thời gian một cách có ý nghĩa hơn. Vậy mình sẽ làm gì với cái khoảng thời gian này? Mình quyết định sẽ thực hiện những bài tập thể chất nhẹ nhàng vào buổi sáng, điều mà mình muốn thực hiện từ lâu nhưng lại luôn trì hoãn. Chăm sóc cho những chậu cây trong nhà. Đồng thời sắp xếp lau chùi mọi thứ. Thực ra, việc dọn dẹp nhà cửa tuy đơn giản nhưng lại mang tới một ý nghĩa lớn. Nó giúp tâm trí của chúng ta sẽ trở nên nhẹ nhàng và thông thoáng hơn rất nhiều. Nguồn năng lượng mà chúng ta đón nhận vào mỗi buổi sáng rất quan trọng khi chúng ta biết thiết lập được một chuỗi thói quen với các hoạt động lành mạnh, thay thế cho việc nằm dài lướt điện thoại để rồi dung nạp mớ thông tin hỗn độn đầy rối rắm, thì chắc chắn một ngày mới của bạn sẽ diễn ra trong tâm trạng vui vẻ và năng suất công việc luôn đạt mức cao nhất. Và có những điều rất đơn giản diễn ra trong nhịp sống mỗi ngày thật đáng yêu mà mải mê với chiếc điện thoại khiến chúng ta dường như bỏ quên. Sau 30 phút di chuyển, mình sẽ tới nơi làm việc tại tiệm tóc. Thông thường, trước khi bắt đầu làm việc, mình sẽ có khoảng thời gian thư giãn ngắn để uống cà phê. Và nếu không có sự kiểm soát thì ngay lập tức mình sẽ cầm điện thoại lên. Có những ngày đắm chìm thì khoảng thời gian này có thể lên đến vài tiếng. Để có thể cải thiện vấn đề này, mình đã tự đề ra một nguyên tắc, đó là sẽ không sử dụng các nền tảng mạng xã hội và vào các trang mua sắm vào mỗi buổi sáng. Theo việc tự quan sát của bản thân, mình thấy rằng hành động này có xu hướng cuốn hút mạnh mẽ và gia tăng thời gian sử dụng Internet. Hoạt động này sẽ được thay thế bằng việc 30 phút đọc sách mỗi ngày. Mình đã trải nghiệm và nhận thấy rằng với nguyên tắc này đã giúp cho bản thân mình tăng khả năng tập trung, sự hứng khởi cùng với nguồn năng lượng được bơm đầy. Mục tiêu đọc tối thiểu 10 cuốn sách mỗi năm trở nên dễ hiện thực hóa hơn. Cũng là thông tin được đưa vào não bộ, tuy nhiên, sách lại mang tới một kết quả hoàn toàn khác so với việc sử dụng điện thoại, cụ thể là các thông tin ở trên mạng xã hội.
Trong quá trình làm việc, để tránh đi sự sao nhãng, mình sẽ để điện thoại ở nằm ngoài tầm mắt, tốt nhất là tại các vị trí không thuận tiện để sử dụng. Dĩ nhiên sẽ có những khoảng thời gian bỗng chợt nhớ ra một công việc cần hoàn thành, hay một ý tưởng mới chợt xuất hiện trong đầu. Thay vì sẽ cầm điện thoại để check, mình sẽ ghi lại tất cả vào cuốn sổ tay, nốt lại và xử lý sau, rồi tiếp tục quay trở lại với công việc. Với khoảng thời gian nghỉ trưa, mình sẽ cho phép bản thân có những giây phút nghỉ ngơi, thư giãn cùng với công nghệ số. Tuy nhiên, để không sa đà và chìm đắm vào nguồn thông tin giải trí bất tận, mình sẽ đặt thời gian 30 phút trước khi sử dụng, không quá ngắn cũng không quá dài, nhưng vẫn đủ để bản thân mình cảm thấy thoải mái. Khi thời gian kết thúc, chuông thông báo vang lên, bản thân sẽ tự ý thức với chế độ ngắt kết nối để sang chế độ tập trung làm việc. Với khoảng thời gian cuối ngày, mình sẽ ưu tiên cho các hoạt động chăm sóc gia đình, chuẩn bị bữa tối, và cùng ăn tối rồi trò chuyện với con gái nhỏ. Lúc nghỉ ngơi, mình vẫn sẽ sử dụng điện thoại để giải trí, cập nhật tin tức lẫn tương tác với lịch đặt của khách hàng. Dĩ nhiên, nguyên tắc đặt thời gian 30 phút trước khi sử dụng vẫn được mình áp dụng. Nếu không tự đặt ra quy tắc bật tắt để kiểm soát hành vi, thì mạng xã hội sẽ chiếm trọn hết khoảng thời gian buổi tối, khiến ta mải đắm chìm mà không thể nào đi vào giấc ngủ, để cơ thể có thể được nghỉ ngơi một cách khoa học. Ý thức được việc chuyển đổi giúp mình dành khoảng thời gian buổi tối cho việc chơi và đọc sách cùng với con gái, rồi kết thúc mọi hoạt động trước 9 giờ 30 mỗi tối. Nếu việc sử dụng phone khiến mình mất ngủ thì việc đọc sách lại khác, nó dễ dàng đưa cơ thể vào trạng thái nghỉ ngơi và đi sâu vào giấc ngủ hơn rất nhiều. Để thanh lọc tâm trí và duy trì được nguồn năng lượng lẫn sự cân bằng trong đời sống hàng ngày, thì việc điều chỉnh và kiểm soát hành vi sử dụng điện thoại trên các nền tảng công nghệ số là vô cùng quan trọng. Nếu không tự cài cho bản thân chế độ bật tắt phù hợp thì chắc chắn toàn bộ thời gian, thể chất, trí óc của mình sẽ bị hút cạn để đổi lấy một chất lượng cuộc sống thấp nhất có thể. Dù bạn hay bản thân mình, ai cũng chỉ đều có 24 tiếng mỗi ngày, không hơn không kém. Mỗi người lại đều có những dự định, mục tiêu và mỗi giấc mơ riêng cần thời gian để thực hiện, nhưng lại thường xuyên bị trì hoãn bởi từ bận. Vậy bạn làm gì với thời gian rỗi của bản thân? Hãy biến và sử dụng thời gian rỗi một cách có ý nghĩa, mà muốn thực hiện được điều đó rất đơn giản, chỉ cần đặt điện thoại xuống. Cảm ơn mọi người đã luôn dành thời gian theo dõi. Nếu thấy thông tin hữu ích, hãy dành tặng một trái tim nhỏ dưới phần bình luận để mình có thêm động lực làm thêm thật nhiều video mới. Xin chào và hẹn gặp lại!